Hôm nay sư hướng dẫn mọi người sử dụng cái phần mềm Audicity này để xử lý âm thanh ha. Mình xử lý những cái âm thanh khi mình thâu âm hay một cái file dữ liệu âm thanh nào đó mình muốn chỉnh sửa nó thì mình dùng cái phần mềm Audicity. Thì cái phần mềm này là cái phần mềm miễn phí ha. Thì trong khi nó chạy thì sư cũng giới thiệu sao một chút. Thì phần mềm này mình có thể tìm trên mạng, mình đánh cái chữ Audicity thì nó sẽ ra cái đây. Mở cái phần mềm này thì ở đây nó hướng dẫn mình sử dụng ha. Cái cách mình download mình sử dụng thì những cái thắc mắc đi có vô đây xem. Rồi. Khi cái màn hình nó mở ra như vậy thì mình chọn cái file dữ liệu mà mình cần ha. Thì ở đây sư sẽ mở cái file này, cái file này lúc nãy mình thâu âm chưa có xử lý. Thì khi nó mở ra một cái file như vậy thì mình thấy là nó bị nhiễu âm thanh, nó bị nhiễu. Mình nghe thử ồn hay tiếng ồn ha, thì mình phóng nó lớn lên, nó lớn lên bắt đầu mình chọn một cái đoạn mình chọn một cái đoạn bị ồn, mình vô effect, sau mình chọn noise remove, mình chọn get noise. Chọn cái này để là mục đích là chọn một cái đoạn mẫu âm thanh nó những cái âm thanh bị nhiễu á, để mình làm cái mẫu chương trình nó sẽ nhận diện rồi nó sẽ loại bỏ những cái âm thanh đó. Sau đó sau khi chọn xong thì mình nhấn Ctrl A. Thì ở đây Ctrl A ha, mình chọn một cái đoạn âm thanh, toàn bộ cái track âm thanh rồi. Chọn A xong mình vô đây mình chọn lại noise remove. Lúc này mình không có chọn get noise profile nữa mà mình chọn OK. Thì như vậy chương trình nó đã nhớ được cái phần dữ liệu của những cái âm thanh mà bị nhiễu bị ồn á, và bắt đầu nó sẽ đối chiếu và nó loại bỏ hết. Nó sẽ loại bỏ hết những cái âm thanh nhiễu. Thì cái quá trình này mình có thể mình lặp đi lặp lại, nhiều khi mình chọn một lần nó không có loại bỏ hết âm thanh nhiễu, âm thanh bị ồn gì đó, thì mình có thể mình chọn nhiều lần như vậy ha. Rồi ví dụ như vậy xong rồi mình phóng nó lớn lên. Rồi tiếp theo có những cái đoạn mình không có cần phải loại bỏ mà mình muốn delete, hay là mình muốn cho nó, ví dụ mình delete thì mình nhấn delete nó sẽ mất. Hoặc những cái đoạn khác mình không có cần delete mà mình muốn cho nó im lặng đi, ví dụ giữa cái đoạn này đường này nó có cái đoạn nhiễu nhỏ ồn như vậy, mình không muốn delete mà mình chỉ có thể vô đây mình chọn track, mình chọn vô cái general mình chọn silent. OK, thì cái âm thanh chỗ này nó hoàn toàn im lặng. Rồi tiếp theo bây giờ từ vì cái âm thanh lúc mà thu thì nó hơi lớn, cho nên là mình chỉnh xuống cho nó vừa nghe thì mình chọn Ctrl A lại ha. Ctrl A chọn toàn bộ cái file, xong nó vô đây chọn như đây cái chế độ này thì mình chọn như vậy, kéo xuống để mình thấy cái âm thanh nó vừa trong cái vùng nghe, nó không có bị ồn nữa. Sau cái chọn xong thì mình chọn lại như vậy để mình dễ kiểm soát cái file. Còn nếu không mình để như vậy thì các bạn thấy những cái đốm trắng ở đây không? Nếu mình click vô đây thì đó nó sẽ bị như vậy, âm thanh nó sẽ bị thay đổi, nên là lúc nghe to lúc nhỏ nó không được. Thì tốt nhất mình chỉ nên làm một lần rồi sư làm lại như vậy, để cái chân chuột vô đây nè, mình kéo xuống mình canh nó vừa nghe vừa. Còn nếu không được thì mình chọn để undo ở đây ha, undo nó sẽ trả lại ở đây. Rồi xong rồi mình quay trở lại đây. Thì lúc này mình mình chọn một cái đoạn âm thanh mà mình cần phải cắt ra để rồi mình nghe. Rồi mình cắt ra, mình nhấn chân Ctrl X. Nhấn Ctrl X thì nó sẽ cắt. Hồi xưa cũng muốn nói lại là nhiều khi cái đoạn mà cái loa bên phải với bên trái thì nó không có tương đồng nhau, thì trước khi mình cắt thì mình xử lý thì mình chọn cái split track nè, mình bỏ đi một trong hai, xong mình nhấn chọn hết toàn bộ cái này, xong mình nhấn Ctrl D thì nó sẽ nhân đôi lên. Hoặc là mình vô edit mình chọn duplicate, nó sẽ nhân đôi lên. Nhưng mà lúc này hai cái file nó rời, hai cái track nó rời nhau thì mình nối nó lại, mình vô chọn make stereo track, lúc
nối lại ha. Rồi bây giờ mình quay trở lại cái phần cắt ở đây, mình chọn ở đoạn này, mình nhấn Ctrl X nó sẽ cắt ha. Xong mình nhấn Ctrl N nó sẽ mở ra một cái cửa sổ mới. Ctrl X cắt một đoạn âm thanh được chọn nè. Rồi nhấn Ctrl N. Tiếp theo mình dán nó vô một cái màn hình mới mở ra, mình nhấn Ctrl V ha, vô đây Ctrl V thì nó hiện vô vậy. Rồi rồi thì lúc này nó bị phóng cái màn hình lớn thì mình chọn lại, kéo nó xuống, rồi xong rồi mình lưu nó lại. Thì cái màn hình này thì cái file cái chương trình này nó có một cái đặc điểm đặc biệt là nếu mình save thì nó sẽ lưu lại thành một cái dự án, thì mình không cần, mình xuất hẳn ra cái file MP3 luôn. Thì ở đây mình chọn là MP3, mình đặt một cái tên cho nó, ví dụ như verse 397 thì ở đây là verse 398 ví dụ vậy, chọn save thì như vậy là xong rồi đó. Rồi sau đó mình có thể mình tắt lại đây, trước kia mình tắt lại đây, xong mình tắt, rồi mình vô mình mở ra, mình kiểm tra lại. Thì mình có thể nghe bằng cái chương trình rồi đó. Còn không thì mình mở hẳn là ok, mở lại cái chương trình này, nghe lại.